nhấn like và subscribe để đăng ký kênh. Xin chào các bé, hôm nay chúng ta sẽ học về so sánh đối lập. To, to, nhỏ, nhỏ, thấp, thấp, cao, cao, trên, trên, dưới, dưới, nhanh, nhanh, chậm, chậm, ướt, ướt, khô, khô, lên, lên, xuống, xuống, vui vẻ, vui vẻ, buồn, buồn, trẻ, trẻ, già, già, nóng, nóng, lạnh, lạnh. Ai cao hơn? Con chó. Hươu cao cổ. Đố các bé con chó hay hươu cao cổ ai cao hơn nè. Đúng rồi, hươu cao cổ cao hơn con chó. Ai nhỏ hơn? Con chuột. Con bò. Con chuột và con bò thì ai sẽ nhỏ hơn nè? Con chuột, đúng rồi, con chuột nhỏ hơn. Ai to hơn? Con ong. Con gà trống. Giữa con ong và con gà trống thì ai sẽ to hơn? Đúng rồi, con gà trống to hơn. Tạm biệt!